Thang Thiên Hồng, con trai của Thang Hải. Này, bà cô, chuyện là tôi về thăm người thân. Làm phiền bà rời chiếc xe đó đi một chút được không? Muốn đi qua sao? Phải nộp phí qua đường trước đã. Một chiếc xe 100 tệ. Bà cô, bà đang đùa đấy sao? Con đường này do bà con trong làng cùng nhau sửa chữa. Bà dựa vào đâu mà chặn đường thu phí chứ? Con đường này đi ngang qua trước cửa nhà tôi. Tôi dựa vào đâu mà không được thu tiền chứ? Được rồi, một chiếc xe 100 đúng không? Vậy bà xem đội xe của tôi đây. Bà định thu bao nhiêu tiền đây? Đấu Thiên Quân kính chúc Thiên Tôn, Thang Thiên Hồng vinh quy cố hương. Đã dặn dạy bà bao nhiêu lần rồi mà vẫn không chịu nhớ. Để xem sau này tôi tính sổ với bà thế nào. Bà con, đại diện thôn Thang Gia Thôn kính bái Thiên Tôn. Trưởng thôn, đừng khách sáo như vậy. Một tuần sau là sinh nhật 50 tuổi của cha tôi. Lần này tôi trở về là muốn tạo cho họ một bất ngờ. Cậu là thằng bé nhà Thang Hải Thiên Hồng sao? Đúng vậy. Thật không may, em trai cậu Thang Kiều Thanh đã đưa cha cậu Thang Hải cùng em gái cậu Thang Gia Hân lên thành phố ở rồi. Vậy thì tốt quá. Không ngờ mấy năm tôi không ở nhà, điều kiện gia đình đã được cải thiện rồi. Hữu tướng quân Kỷ Vinh Thăng nghe lạnh. Thần có mặt. Ta lệnh cho ngươi mang theo Đấu Thiên Quân, chuẩn bị đầy đủ lễ vật mừng thọ, lấy đại hoang kiếm của ta làm tín vật, đi chúc thọ cha ta. Thần tuân lệnh. Xa cách 7 năm, cuối cùng tôi cũng có thể đoàn tụ với gia đình rồi. Thuốc. Anh yêu, anh đừng tự trách mình. Chúng ta đã làm tất cả những gì cần làm rồi. Nếu không qua khỏi thì đó cũng là số mệnh của ông ấy. Đúng, không liên quan gì đến tôi, đều là số mệnh. Xe cứu thương cũng đã gọi rồi. Sống hay mất mạng là tùy vào vận may của ông ấy thôi. Chúng ta vào nhà thôi. Vẫn còn phải bàn bạc một chút về chuyện hôn sự của cậu và y nhân nữa. Nhà họ Thang nghe lệnh. Nhà họ Thang sao? Thang Kiều Thanh có mặt. Thiên Tôn có lệnh, lấy đại hoang kiếm này làm tín vật. Toàn thể quan binh Đấu Thiên Quân sẽ mang theo trọng lễ. Sau 3 ngày nữa tham dự tiệc thọ của Thang lão gia. Đặc biệt thông báo, Thang Kiều Thanh tuân lệnh. Sứ mệnh đã hoàn thành, xin cáo lui. Kiều Thanh, chẳng phải cha mẹ cậu đã qua đời rồi sao? Sao Thiên Tôn lại tham dự tiệc thọ của cha cậu? Chẳng lẽ ông lão vừa nãy chính là cha anh? Hai người nghe con giải thích đã, cậu được lắm. Con trai, nếu con nói sớm hơn, Thiên Tôn có quan hệ với cha con, sao ta lại làm khó con được chứ? Con cũng mới biết thôi. Con đứng ngây ra đó làm gì? Mau đi xem ông ấy còn thở không chứ. Mau đi xem đi. Đúng vậy. Bố, bố tỉnh lại đi bố. Bố, thuốc. Bố uống thuốc đi. Uống thuốc đi. Bố uống đi. Xong rồi. Bố tôi mất mạng rồi, không tổ chức tiệc thọ được. Tôi phải giải thích với Thiên Tôn thế nào đây? Đáng tiếc quá. Anh yêu, anh đừng hoảng. Tiệc thọ này vẫn có thể tổ chức được. Bố anh mất mạng rồi thì làm sao mà tổ chức tiệc thọ được nữa? Ai nói người mất là không thể tổ chức tiệc thọ được? Bố 7 năm xa cách,
Con trai chưa kịp báo hiếu, sau này có con ở đây sẽ không để người phải chịu bất kỳ tủi nhục nào nữa. Xin chào, dạo này khỏe không? Lâu rồi không gặp, mau ngồi đi. Cảm ơn các vị quyền quý Vân Thành đã đến tham dự tiệc thọ của cha tôi. Tối nay cha tôi cảm thấy không khỏe, nên tôi, Thang Tiểu Thanh, xin phép thay mặt tiếp đón. Rất mong quý vị thông cảm, Thang thiếu gia khách sáo quá. Nhà họ Thang nay được thiên tôn để mắt tới, việc trở thành quyền quý chỉ là sớm muộn thôi. Sau này mong Thang thiếu gia chiếu cố nhiều hơn. Lần đầu tiên tôi gặp Thang Tiểu Thanh đã biết thằng nhóc này không tầm thường rồi. Tương lai chắc chắn sẽ là rồng phượng trong nhân gian, nên mới gả con gái cho cậu ta. Làm gia chủ có được rể hiền như vậy, tương lai bay cao thăng tiến chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Cha, con trai đã về rồi. Anh ấy là anh trai anh ấy đã về rồi. Khoan đã, đây là người anh trai 7 năm không gặp, Bạt Vô Âm Tín của anh, Thang Thiên Hồng sao? Anh ngốc sao? Bây giờ hắn ta quay về, rõ ràng là muốn tranh giành gia sản với anh đấy. Không thể nào. Anh ấy là vì cung cấp tiền cho hai anh em nhà anh đi học nên mới ra ngoài làm thuê. Anh ấy không phải là người sẽ tranh giành gia sản. 7 năm không gặp, sao anh biết hắn ta có thay đổi hay không? Hơn nữa, anh là con nuôi, anh trai anh mới là con ruột. Nếu thật sự tranh gia sản, anh tranh giành lại hắn ta sao? Đúng vậy. Em trai, lâu rồi không gặp nhỉ? Cút ngay. Ai cho phép cái đầu bất hiếu nhà anh tham gia tiệc thọ này? Đây là em dâu Kiều Thanh. Có phải em đã lén lút nói xấu về anh với em dâu không? Kiều Thanh, tên này là ai? Hắn ta là Thang Thiên Hồng, là nghịch tử của nhà họ Thang chúng tôi. Kiều Thanh, 7 năm trước hắn ta đã cuỗm hết gia sản của nhà họ Thang, bỏ nhà ra đi, sống sung sướng khắp nơi. Bạt Vô Âm Tín. Giờ đây nhà họ Thang chúng tôi may mắn được thiên tôn trọng dụng, khổ tận cam lai, hắn ta lại cứ như không có chuyện gì xảy ra đến chúc thọ cha tôi. Hóa ra là một kẻ tiểu nhân a du nịnh hót. Khi nhà họ Thang sa sút, cậu ở bên ngoài sống sung sướng. Khi gia đình thăng tiến, cậu lại muốn quay về chia phần. Thật là mặt dày vô liêm sỉ. Ba, lễ vật con tặng, người có hài lòng không? Thang Thiên Hồng, tôi nể tình anh là anh trai tôi, mới không trở mặt với anh. Anh tuyệt đối đừng được voi đòi tiên. Hiện tại tôi đang nắm giữ Đại Hoang Kiếm do thiên tôn ban tặng. Theo luật pháp, giống như gặp chính thiên tôn, nếu anh dám bước thêm một bước nữa, cẩn thận. Kiều Thanh rút kiếm ra, thay thiên tôn chém mất mạng anh. Ba chúng ta tại sao không nói gì? Người có phải đã xảy ra chuyện gì rồi không? Ý của ba chúng ta là gì? Anh không hiểu sao? Người không có gì để nói với anh cả, mau cút đi. Nếu tôi có đứa con bất hiếu này, tôi cũng không nhận. Nếu tôi là Thang lão gia, đã sớm đoạn tuyệt quan hệ với nó rồi. Cút ngay đi. Bố, nếu bố giận con có thể hiểu. Chỉ cần bố mắng con một câu, con sẽ đi ngay lập tức. Con chỉ muốn gặp bố một lần thôi. Thang Thiên Hồng, anh không hiểu tiếng người sao? Tất cả mọi người ở đây đều muốn anh cút. Nếu anh còn không cút thì đừng trách tôi ra tay đấy. Bố, Thang Kiều Thanh, bố chúng ta bị sao vậy? Ném hắn ra ngoài cho tôi. Bố bớt giận đi. Vì đứa con bất hiếu này mà làm hỏng thân thể, không đáng đâu. Thang Kiều Thanh, rốt cuộc em đã làm gì? Buông tôi ra. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Đại Hoang Kiếm quý vị. Đại Hoang Kiếm kìa. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Chạy mau thôi. Hắn ta lại có thể điều khiển Đại Hoang Kiếm. Chẳng lẽ hắn ta chính là thiên tôn? Thảo nào thiên tôn lại muốn chúc thọ Thang lão gia?
Hóa ra Thiên Tôn chính là con trai của Thang lão gia. Bố, con chưa thể phụng dưỡng bố ăn hưởng tuổi già. Đứa con này bất hiếu quá. Nghiệt chủng Thang Kiều Thanh, có phải mày đã lấy mạng bố tao không? Thang Kiều Thanh, sau tấm bình phong, tại sao lại là một thi thể? Thang lão gia được Thiên Tôn kính trọng như vậy, lại đột ngột mất mạng oan uổng. Chẳng lẽ là mày vì muốn nuốt trọn lợi ích của Thiên Tôn mà ngang nhiên lấy mạng cha sao? Không thể nào. Rõ ràng Thang Thiên Hồng chỉ là một kẻ làm công quèn ở biên giới, làm sao có thể là Thiên Tôn đứng trên vạn người được? Hắn ta chắc chắn đã dùng yêu thuật mới điều khiển được đại hoang kiếm của Thiên Tôn. Rõ ràng bố tôi cũng là vừa bị yêu thuật của hắn hại mất mạng. Mọi người tuyệt đối đừng tin hắn ta. Thang Kiều Thanh, cậu nghĩ mắt chúng tôi bị mù sao? Đại hoang kiếm trong tay, tinh vẫn giáp khoác lên người. Vị đại nhân này rõ ràng chính là Thiên Tôn. Cậu còn muốn lừa dối chúng tôi đến bao giờ nữa? Một lũ cỏ đầu tường có mắt như mù, còn dám tự xưng là quyền quý Vân Thành. Lam Vạn Thân, ông có ý gì? Chẳng lẽ nhà họ Lam các người cũng muốn đối đầu với Thiên Tôn sao? Chỉ dựa vào một thanh kiếm, một bộ giáp là có thể chứng minh hắn ta là Thiên Tôn sao? Dám mạo danh Thiên Tôn, ngay tại buổi yến tiệc do nhà họ Lam ta tổ chức, công khai lấy mạng người, thật quá không coi ta ra gì. Bác Lam, mau ném tên yêu nhân này ra ngoài. Ném ra ngoài. Như vậy thì quá dễ dàng cho hắn rồi. Thọ yến hôm nay bị phá rối đến mức này, nhất định phải có kẻ phải trả giá cho chuyện này. Thang Thiên Hồng, chờ lát nữa hữu tướng quân Kỷ Vinh Thăng đến nơi. Cái đang chờ cậu chính là quân pháp nghiêm khắc của Đấu Thiên Quân đấy. Đúng vậy. Thay vì ở đây sĩ diện hão, chi bằng sớm quỳ xuống dập đầu tạ tội. Có lẽ chờ Kỷ tướng quân đến nơi, chúng tôi còn có thể nói giúp anh vài lời, để anh mất mạng một cách dứt khoát. Yêu nhân to gan, sao cậu còn chưa mau chóng đặt đại hoang kiếm của Thiên Tôn xuống? Hôm nay ai dám cản ta, lấy mạng không tha. Đấu Thiên Quân có mặt, kẻ nào muốn gây rối hả? Thiên ân rộng lớn, Lam Phương Sinh, trưởng tử nhà họ Lam, hoàng quyền đặc xá, đội trưởng khu thị Châu Đông của Đấu Thiên Quân. Lam Phương Sinh ta ở đây. Tên tiểu tặc mạo danh Thiên Tôn kia, sao còn chưa mau bó tay chịu trói? Anh, người này giả mạo Thiên Tôn, đại náo yến tiệc. Anh phải làm chủ cho chúng em đấy. Yên tâm đi, y nhân. Cha đã nói hết với anh trong tin nhắn rồi. Một tên yêu nhân không biết từ đâu chui ra, còn muốn dựa vào trò che mắt ở đây cáo mượn oai hùng. Thật là nực cười. Người đâu, bắt tên yêu nhân này lại cho ta. Cố chấp không thay đổi, cứng đầu ngu muội. Ta đối với những kẻ ếch ngồi đáy giếng như các người đã không còn kiên nhẫn nữa. Cút đi. Cái gì? Nhà họ Lam ta bỏ ra hàng chục tỷ để bồi dưỡng đại tông sư thị vệ, lại bị một trưởng giải quyết rồi. Điều này sao có thể? Thang Kiều Thanh, ta không muốn làm tổn thương người vô tội. Nếu cậu còn chút lương tri nào thì lập tức cút qua đấy. Trả lời câu hỏi của ta. Ta hỏi cậu, cha ta có phải do cậu lấy mạng không? Còn em gái ta, Thang Gia Hân đâu rồi? Anh, cứu em với, anh. Hắn ta chính là nhắm vào em. Thiên Tôn đã nói rõ ràng là muốn chúc thọ cho cha em. Nếu cứu được em, Thiên Tôn nhất định sẽ trọng thưởng cho anh. Đúng vậy, anh. Yêu nhân này vừa lấy mạng Thang lão ra, bây giờ lại đến hại Kiều Thanh. Hắn ta rõ ràng là đang đối đầu với Thiên Tôn mà. Anh bắt giữ hắn ta, nhất định là đại công đấy. Đấu Thiên Quân nghe lệnh, bắt hắn ta lại cho ta. Sao hả? Đối diện với Đấu Thiên Quân,
không dám làm càn nữa sao? Tôi cảnh cáo anh, Đấu Thiên Quân hô phong hoán vũ, trong 4 bể không ai địch nổi. Không muốn mất mạng, vậy anh ngoan ngoãn chấp nhận số mệnh đi. Hữu tướng quân Kỷ Vinh Thăng của Đấu Thiên Quân giá lâm, kẻ nào dám làm càn? Tham kiến Hữu tướng quân. Đội trưởng khu Tịnh Đông Châu Đấu Thiên Quân Lam Phương Sinh tham kiến Hữu tướng quân. Bẩm báo Hữu tướng quân, người này dùng yêu thuật mạo danh Thiên Tôn, gây rối đại náo yến tiệc, không coi ai ra gì. Ngài nhất định phải minh xét tường tận, bắt giữ hắn ta về quy tội. Tham kiến Thiên Tôn, thuộc hạ đến chậm, xin Thiên Tôn thứ tội. Không phải, Hữu tướng quân, ngài đừng để bị yêu nhân này lừa gạt. Đại hoang kiếm dưới đất này là giả, tinh vẫn giáp trên người hắn ta cũng là đồ giả mạo. Chuyện này, Thiên Tôn này làm sao có thể đến hội trường trước ngài một bước chứ? Đồ hỗn xược có mắt không thấy Thái Sơn. Đây chính là đại hoang kiếm thật sự. Ta làm sao có thể dùng đồ giả làm tín vật của Thiên Tôn để gửi đến? Thật là ngu xuẩn không thể tả. Hữu tướng quân, ngài đang nói đùa đấy sao? Ngài nói là người này thật sự là Thiên Tôn sao? Người đâu? Giải 3 người này đi giam giữ, mỗi người phạt 20 trượng, chờ lệnh sau. Tướng quân hãy suy nghĩ lại. Tướng quân, xin tha mạng, chúng tôi biết lỗi rồi. Khoan đã, Thang Kiều Thanh ở lại, ta còn có món nợ chưa tính xong với hắn. Đem người nhà họ Lam và những quyền quý Vân Thành không biết điều còn lại, tất cả giải đi, xử lý từng người một. Đi thôi, đi mau. Hữu tướng quân, ngài không phân biệt trắng đen, nhà họ Lam tôi nhất định sẽ bẩm báo Thiên Tôn. Chuyện này chưa xong đâu, mau đi. Phái người đi điều tra tung tích em gái Gia Hân của ta. Nhớ kỹ đừng đánh rắn động cỏ, ta sợ bọn chúng chó cùng rứt dậu, gây bất lợi cho em gái ta. Tuân lệnh. Còn nữa, hãy an táng cha ta cho chu đáo, thay cho người một bộ y phục tươm tất. Người đã khổ cả đời rồi, lúc ra đi đừng để người phải chịu ở bước nữa. Thuộc hạ đã hiểu. Rút ra đại hoang kiếm. Hữu tướng quân tự xưng là thuộc hạ. Anh thật sự là Thiên Tôn? Thang Kiều Thanh, bắt đầu từ bây giờ, ta hỏi một câu, cậu đáp một câu. Nếu vẫn còn nói dối liên tục thì đừng trách ta không niệm tình xưa nghĩa cũ. Hiểu rồi. Ta hỏi cậu, cha có phải do cậu lấy mạng không? Không phải. Cha thật sự là qua đời vì bệnh, vẫn còn nói dối. Không tin anh có thể khám nghiệm tử thi. Tôi thề với trời, cha thật sự là qua đời vì bệnh. Tôi đã biết Thiên Tôn đến tham dự tiệc mừng thọ của ông ấy, tôi còn lấy mạng ông ấy nữa. Chẳng phải như vậy là tôi cố ý đối đầu với Thiên Tôn sao? Thật sao? Thật đấy, cha đã một tay nuôi nấng tôi khôn lớn. Cho dù tôi có tệ bạc đến mấy đi nữa, tôi cũng không thể nào lấy mạng cha được. Đó là cái gì? Đây là thuốc tôi mua cho cha, tôi còn chưa kịp cho cha uống, cha đã phát bệnh qua đời rồi. Tôi tạm thời tin cậu không mưu hại cha. Nhưng cậu giải thích thế nào về chuyện của Gia Hân và nhà họ Lam? Là con trai út nhà họ Lam, Lam Vân Hào, hắn ta bị dục vọng che mờ lý trí, đã để mắt đến Gia Hân. Nếu tôi không đồng ý, hắn sẽ không để chúng tôi yên ổn ở Vân Thành. Tôi không còn cách nào khác. Dù thế nào đi nữa, việc cậu không chăm sóc tốt cho cha và em gái là sự thật. Tôi thực sự không thể tha thứ cho cậu, nhưng tôi vẫn còn cơ hội chuộc tội.
Anh nhất định phải tha thứ cho em biết mình sai rồi. Nếu em biết anh là Thiên Tôn, em đã không cần phải sợ nhà họ Lam gì cả. Anh muốn em chuộc tội bằng cách nào? Anh hãy nói cho em biết. Em tuyệt đối sẽ không từ chối. Chuyện đã qua không thể vãn hồi. Chuyện sắp tới vẫn còn có thể sửa đổi. Cha đã qua đời rồi, nhưng tuyệt đối không thể để bi kịch xảy ra với Gia Hân lần nữa. Vừa rồi anh cố ý không tiết lộ thân phận cho nhà họ Lam, là vì sợ nhà họ Lam cùng đường. Anh sẽ sắp xếp Kỷ Vinh Thăng cố ý thả hổ về rừng, để người nhà họ Lam tổ chức hôn lễ như thường lệ. Đến lúc đó, nhân lúc bọn họ lơ là cảnh giác, sẽ cứu Gia Hân ra. Anh, em nên làm gì? Em hãy cầm Đại Hoang kiếm đến nhà họ Lam, nói với người nhà họ Lam rằng Thiên Tôn bản tôn đã đích thân đến. Anh đã đánh rơi Đại Hoang kiếm, hoảng loạn bỏ chạy. Thiên Tôn đã ban lệnh truy sát, ủy thác cho em mang theo Đại Hoang kiếm đến bắt giữ kẻ giả mạo là anh đây. Đến lúc đó sẽ có phần thưởng lớn. Không thành vấn đề, anh. Em nhất định sẽ lập công chuộc tội. Còn nữa, anh sẽ tổ chức tang lễ cho cha, nhưng em không được phép tham dự. Anh và cha đều không muốn gặp lại em nữa. Em hiểu mà. Em đi ngay đây. Nếu hắn ta thực sự là Thiên Tôn, tại sao lại không dám lấy mạng mình? Chắc chắn có ẩn tình đằng sau. Đừng, không ngồi được. Các người đừng gây rối nữa, lui xuống đi. Về rồi sao? Thế nào rồi? Thiên Tôn đã ban thưởng gì cho hai người vậy? Không phải, anh rể đâu rồi? Đừng nhắc nữa. Chúng tôi căn bản là không hề gặp được Thiên Tôn nào cả. Cái gì? Kiều Thanh có một người anh trai khốn nạn tên là Thang Thiên Hồng. Hắn ta đi kiện lên Thiên Tôn, nói chúng tôi mưu sát Thang lão gia. Hắn còn nói anh cả con tự ý dùng binh. Thiên Tôn lại tin là thật, bãi bỏ chức vụ của anh cả con, còn đánh ta và chị con mỗi người 20 trượng. Kiều Thanh còn bị giữ lại tại chỗ, không chừng bây giờ đã gặp chuyện chẳng lành rồi. Kẻ nào lại dám ngang ngược như vậy chứ? Yêu nhân từ đâu tới, dám bắt nạt lên đầu nhà họ Lam ta? Hãy đợi đấy, con lập tức dẫn theo thị vệ nhà họ Lam đi bắt hắn ta. Đừng đi. Yêu nhân này thân thủ bất phàm, thị vệ nhà họ Lam chúng ta đều không phải đối thủ của hắn. Lợi hại đến thế sao? Đợi ta dưỡng thương xong, ta sẽ lên kinh diện kiến Thiên Tôn. Mối thù này ta nhất định phải báo. Bác trai đừng hoảng sợ, mối thù này có thể báo. Kiều Thanh, anh không sao hả? Sao anh lại cầm Đại Hoang kiếm trong tay vậy? Chuyện này kể ra thì dài lắm. Sau khi mọi người rời đi, tên Thiên Hồng đó suýt chút nữa dùng kiếm lấy mạng anh. May mà Thiên Tôn kịp thời giáng lâm. Tên Thiên Hồng đó hoảng loạn bỏ chạy. Quả nhiên, tên Thang Thiên Hồng đó đã mượn oai Thiên Tôn, thậm chí còn lừa được cả hữu tướng quân Kỷ Vinh Thăng. Bây giờ, Thiên Tôn đã giao Đại Hoang kiếm vào tay anh, ra lệnh cho anh truy nã Thang Thiên Hồng. Sau việc này sẽ được trọng thưởng. Hóa ra là như vậy. Thảo nào tên yêu nhân này lại vội vàng đuổi chúng ta đi như thế. Hóa ra là sợ Thiên Tôn giáng lâm. Sự việc bại lộ. Vân Hào, ra lệnh xuống dưới, phái người lục soát khắp thành tìm Thang Thiên Hồng. Không cần phiền phức như vậy. Em gái hắn ta chẳng phải vẫn còn trong tay chúng ta sao? Cô ngoan ngoãn một chút đi. Thang Thiên Hồng đã quan tâm đến người nhà như vậy. Hôn lễ của tôi và Thang Gia Hân cứ tiến hành như thường. Tôi không tin hắn ta sẽ khoanh tay đứng nhìn. Anh rể nói xem. Đúng, không sai. Chúng ta liên hệ trước với Đấu Thiên Quân, bảo họ canh gác tại hôn lễ, đợi Thang Thiên Hồng đến hiện trường, trực tiếp bắt giữ. Như vậy là có thể giải quyết hậu họa. Gặp được anh trai cô mà kích động thế sao? Đừng vội, tôi sẽ cho hai người cơ hội nói chuyện. Thang Kiều Thanh, đồ khốn nhà anh cứ chờ đấy. Anh Thiên Hồng sẽ không tha cho anh đâu. Anh rể, nghe thấy chưa? Bây giờ anh quay đầu lại thì đã quá muộn rồi. Tôi khuyên anh tuyệt đối đừng làm kẻ gió chiều nào theo chiều đó, đặt cược cả hai bên. Cũng phải, cho dù tôi thật sự làm theo, cứu Thang Gia Hân ra ngoài, anh Thiên Hồng thật sự có thể tha thứ cho tôi sao? Hay là tôi nói sự thật cho nhà họ Lam biết, không chừng dựa vào việc uy hiếp Thang Gia Hân vẫn còn cơ hội để trốn thoát.
Thật ra, nếu hắn thật sự trở thành kẻ gió chiều nào theo chiều ấy, nhà họ Lam ta đương nhiên cũng sẽ không tha cho hắn. Anh, Kỷ Vinh Thăng lại dám thả anh ra sao? Lão già đó, hắn làm sao xứng giam giữ anh chứ? Hiện tại anh đã có chỗ dựa vững chắc hơn nhiều. Tả tướng quân Đấu Thiên Quân, Kình Vạn Sơn. Kình Vạn Sơn, Tả tướng quân Đấu Thiên Quân. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau bái kiến Tả tướng quân đi. Bái kiến Tả tướng quân. Để ta giới thiệu một chút, Tả tướng quân Hình Vạn Sơn là vị tướng lĩnh ngang hàng với Hữu tướng quân Kỷ Vinh Thăng. Trong Đấu Thiên Quân, đó là nhân vật lớn, chỉ đứng sau Thiên Tôn thôi đấy. Mọi người đứng dậy đi, không cần câu nệ như vậy. Ta đã nghe nói về những chuyện các ngươi gặp phải. Việc bị yêu nhân Thang Thiên Hồng kia lừa gạt cũng không trách các ngươi được. Thiên Tôn hành sự bí mật trong quân đội, binh lính chỉ biết biệt danh của ngài ấy. Ngay cả ta cũng chưa từng thấy mặt thật của ngài ấy, huống chi là các ngươi. Thiên Tôn sao có thể là một thường dân có xuất thân thấp kém như vậy? Tả tướng quân, lời này là thật sao? Vậy Hữu tướng quân Kỷ Vinh Thăng tại sao lại nghe lời yêu nhân đó giam giáp như vậy? Tên ngu xuẩn Kỷ Vinh Thăng đó chắc chắn là đã bị yêu nhân Thang Thiên Hồng kia mê hoặc rồi. Không biết hắn đã làm cách nào để trở thành tâm phúc của Thiên Tôn nữa. Lần này đợi ta bẩm báo với Thiên Tôn, vạch trần chuyện ngu xuẩn của hắn. Vị trí tâm phúc sẽ đến lượt ta thôi. Ta đã nói tại sao hắn không dám lấy mạng ta mà. Hóa ra hắn quả nhiên không phải là Thiên Tôn. Suýt chút nữa thì bị hắn lừa gạt rồi. Tốt quá rồi. Nay có sự giúp đỡ của Tả tướng quân, nhà họ Lam nhất định sẽ nhân ngày hôn lễ bắt giữ Thang Thiên Hồng. Ta đã thông báo cho các đội trưởng của Đấu Thiên Quân đến tham dự hôn lễ. Chỉ cần Thang Thiên Hồng dám lộ diện, các bộ phận của Đấu Thiên Quân nhất định sẽ tóm gọn hắn. Đến lúc đó, Tả tướng quân sẽ được thăng quan tiến chức, ta Lam Phương Sinh sẽ khôi phục chức vụ cũ. Việc thăng tiến chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Vân Hào, mau chóng đi chuẩn bị hôn lễ. Ta muốn Thang Thiên Hồng tan xương nát thịt. Rõ. Ba, con bất hiếu, xin người hãy yên nghỉ. Kiếp sau con sẽ phụng dưỡng người. Chào mừng quý vị đến tham dự hôn lễ của tôi, Lam Vân Hào. Xin mời cô dâu của tôi, Thang Gia Hân, lên sân khấu. Mọi người xem kìa, thật là... Chúng ta hãy chúc mừng đôi tân nhân hạnh phúc này bước vào cánh cửa hôn nhân. Nhất bái thiên địa, ngọt ngào hạnh phúc. Nhị bái cao đường, long phụng trình tướng. Phu thê đối bái, ân ân ái ái. Tôi tuyên bố lễ thành. Đó là... Chạy mau. Đi thôi, đi mau. Thang Thiên Hồng, cậu, cái sao chổi này quả nhiên đã đến rồi. Thả em gái ta ra, ta còn có thể để lại cho các ngươi một cái xác toàn thây. Lần trước nhà họ Lam ta đã có lòng tốt tổ chức tiệc mừng thọ cho cha cậu, cậu lại cố ý phá rối.
Nhà họ Lam cưới em gái cậu, cậu lại còn muốn đến gây rối nữa. Cậu không muốn thấy người nhà mình được tốt sao? Bịt miệng, trói tay em gái ta, mà gọi là tốt cho nó sao? Vừa đánh vừa đá ép nó bái đường, mà gọi là tốt cho nó sao? Các ngươi, những kẻ lòng lang dạ sói này, cái gọi là quyền quý, câu kết với nhau, ngay cả sự thật rành rành trước mắt cũng làm ngơ sao? Sự thật sao? Sự thật là em gái anh, nếu có thể gả vào nhà họ Lam, sẽ có được vinh hoa phú quý hưởng không hết. Từ nay lột xác hoàn toàn, bước lên tầng lớp xã hội thượng lưu. Còn cái gọi là giải cứu em gái của anh, chẳng qua chỉ là khiến cô ta trở lại thành một người không có chỗ dựa, một cô gái quê không có tương lai mà thôi. Đúng vậy. Hơn nữa, đánh là thương, mắng là yêu. Nếu chúng tôi không coi cô ta là người nhà, làm sao có thể chăm sóc cô ta chu đáo như vậy chứ? Toàn là lời nói bậy bạ. Kiều Thanh, em cũng nghĩ như vậy sao? Trong hôn lễ, em giả vờ bắt cóc Gia Hân uy hiếp anh, rồi anh giả vờ đầu hàng, khiến người nhà họ Lam mất cảnh giác. Sau đó em sẽ đưa Gia Hân bỏ trốn. Chỉ cần em và Gia Hân an toàn, anh sẽ không còn lo lắng gì nữa. Rõ. Chờ Thăng Thiên Hồng đầu hàng xong, chẳng phải tôi có thể dễ dàng bắt được hắn sao? Tên tiểu nhân này suýt chút nữa đã lừa được tôi, đã đắc tội với nhà họ Lam. Vinh hoa phú quý của tôi tuyệt đối không thể để hắn phá hỏng. Thăng Thiên Hồng, lần trước tôi kính trọng anh là anh của tôi nên mới không làm mọi chuyện quá khó coi, nhưng anh vẫn không chịu buông tha, muốn phá hỏng chuyện tốt của tôi và Gia Hân. Em thả Gia Hân ra, anh đừng qua đây. Nếu còn tiến lại gần một bước nữa, tôi sẽ lấy mạng Gia Hân rồi tự quyên sinh, không giàu sang phú quý, thả mất mạng còn hơn. Được. Em đừng kích động. Anh lập tức quỳ xuống và ngoan ngoãn đầu hàng cho tôi. Ngoan ngoãn chút đi. Đây chính là người mà các ngươi nói là Thăng Thiên Hồng trong tiệc mừng thọ của Thăng lão gia, nổi bật không ai sánh bằng sao? Ta còn tưởng là một nhân vật lớn cỡ nào chứ, không ngờ chẳng qua chỉ là một kẻ hữu dũng vô mưu, tên ngu xuẩn mà thôi. Anh thật sự nghĩ rằng một mình anh có thể gây rối nhà họ Lam ta một lần, lại còn có thể gây rối nhà họ Lam ta lần thứ hai sao? Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Hắn thật sự nghĩ rằng mình là vị thiên tôn uy phong đó sao? Đúng là kẻ không biết trời cao đất dày, chỉ là một tên hề nhảy nhót. Người đâu? Trói hắn lại cho ta, giải hắn đến đấu thiên quân, trừ họa cho thiên tôn. Sự chú ý của thị vệ nhà họ Lam bây giờ hoàn toàn đổ dồn vào ta. Cơ hội tốt, Kiều Thanh, chính là lúc này. Đưa Gia Hân đi mau. Mau đi thôi. Cái gì? Thằng Kiều Thanh, anh dám phản bội nhà họ Lam chúng tôi sao? Thật là vô lý hết sức. Thị vệ nhà họ Lam tập hợp, chặn bọn chúng lại cho ta. Kiều Thanh, em đưa Gia Hân đi mau. Anh sẽ chặn đường cho hai người, không còn lo lắng gì nữa. Bọn chúng không phải đối thủ của anh đâu. Mau, Kiều Thanh, mau đi đi, đứng ngây ra đó làm gì? Em... Kiều Thanh, em làm sao vậy? Anh, kế hoạch của anh quả thực rất hay. Tôi suýt chút nữa đã thực sự tin rằng anh chính là thiên tôn rồi. Đáng tiếc thay, nhà họ Lam đã mời được một đại nhân vật thực sự của đấu thiên quân đến, và hắn ta đã nhìn thấu quỷ kế của anh. Thăng Thiên Hồng, không ai muốn cùng anh diễn tuồng khổ sở này đâu. Nhà họ Thang của anh đã sớm tan cửa nát nhà rồi. Anh còn dám mê hoặc Kiều Thanh, cùng anh làm chuyện xấu xa. Anh muốn anh ấy cũng đi cùng anh đến biên giới để sống những ngày khổ cực sao? Đúng vậy, anh. Em không giống anh. Em không muốn tự hủy hoại tương lai của mình. Xin lỗi anh. Thang Kiều Thanh, anh xem em như tay chân ruột thịt, cam tâm tình nguyện bỏ qua mọi lỗi lầm, mong em quay đầu là bờ. Không ngờ rằng em lại vì một chút lợi lộc nhỏ nhoi mà bán đứng người thân. Em quả thực hết thuốc chữa rồi. Tôi khinh. Tôi hết thuốc chữa sao? Nếu không phải Thăng Hải gia cảnh nghèo túng, còn cố chấp thu nhận tôi vốn dĩ có thể có nơi tốt hơn để đến. Biết đâu gia đình phú hào nào đó thiếu con sẽ nhận nuôi tôi. Tôi đã sớm là người thừa kế của hào môn rồi. Tôi chẳng qua chỉ là lựa chọn con đường mà lẽ ra tôi phải đi, không thể trách tôi được. Đúng là chó không thể bỏ được thói ăn phân. Tôi niệm tình anh em giữa chúng ta, còn muốn giữ lại cho cậu một mạng. Nhưng nếu cậu không biết hối cải thì đừng trách tôi nhẫn tâm.
Sao hắn ta vẫn còn có thể đi được? Kiều Thanh, anh mau đâm thêm một nhát nữa vào hắn đi. Tôi không đánh lén thì tôi làm sao là đối thủ của hắn được chứ? Yêu nhân to gan. Đấu Thiên Quân đã đến, còn không mau bó tay chịu trói. Tả tướng quân Đấu Thiên Quân, Kình Vạn Sơn tại đây. Yêu nhân, không được làm càn. Kình Vạn Sơn, đại nhân vật của Đấu Thiên Quân mà nhà họ Lam mời đến, hóa ra lại là ngươi. Coi như anh còn chút kiến thức. Đúng vậy, vị này chính là người trong Đấu Thiên Quân, vị tướng lĩnh chỉ đứng sau Thiên Tôn, tả tướng quân Hình Vạn Sơn. Hình tướng quân chỉ một cái liếc mắt đã nhìn thấu gian kế anh giả mạo uy danh Thiên Tôn. Anh đó cứ chờ bị thanh toán đi. Từ xưa đến nay, bên phải được coi là tôn quý, tướng lĩnh chỉ đứng sau Thiên Tôn, phải là hữu tướng quân Kỷ Vinh Thăng mới đúng. Khi nào đến lượt ngươi Hình Vạn Sơn? Kỷ Vinh Thăng sao? Tiểu tử, đây là do chính cậu tự mình bại lộ. Hình tướng quân đều biết anh và Kỷ Vinh Thăng kia cấu kết làm điều xấu, thông đồng làm ô uế uy danh Thiên Tôn, trộm dùng Đại Hoang kiếm, đại náo yến tiệc Thiên Tôn, mê hoặc Đấu Thiên Quân, giả truyền lệnh Thiên Tôn. Bất kỳ tội danh nào cũng đủ để phán cậu tội chu di cửu tộc. Nếu cậu bây giờ dập đầu nhận tội, nói không chừng còn có thể bớt chịu khổ một chút. Không ngờ ta trừ gia tặc lại câu được một con cá lớn. Theo ta được biết, cho dù là phạm nhân, phạm phải bất kỳ tội danh nào ngươi vừa nói, trước khi xuất binh đều cần phải có sự đồng ý của Thiên Tôn. Ngươi tự ý xuất binh là không coi Thiên Tôn ra gì sao? Yêu nhân to gan, còn dám ở đây nói lời mê hoặc lòng người. Lòng trung thành của ta đối với Thiên Tôn, trời đất chứng giám. Ta giành xuất binh trước là sợ lão tặc Kỷ Vinh Thăng kia mật báo tin tức để ngươi yêu nhân này chạy thoát. Đúng vậy, chờ bắt được anh, áp giải dâng lên Thiên Tôn, vị trí thân tín này sẽ thuộc về Hình tướng quân. Đừng nói nhảm với hắn nữa. Toàn quân nghe lệnh, bắt lấy, xông lên. Ta đối với đám ô hợp các ngươi đã mất hết kiên nhẫn rồi. Tất cả nghe rõ đây, ta chính là người san bằng vũ trụ, vô địch bốn bể, thủ lĩnh Đấu Thiên Quân, Thiên Tôn. Thang Thiên Hồng, anh thật sự nhập vai quá rồi đấy. Trước mặt tả tướng quân Hình Vạn Sơn, anh còn dám mạo danh Thiên Tôn. Anh có phải là chê cái đầu đặt trên vai quá nặng rồi không? Kiều Thanh, anh trai anh thật đáng thương nha. Mất mạng đến nơi rồi, lại bắt đầu dùng ảo tưởng để tự trấn an mình. Thiên Tôn ở trong quân quả thật hành sự bí mật, ngay cả ta cũng chỉ từng thấy bóng lưng của ngài ấy. Nhưng nhân vật như Thiên Tôn, cho dù chưa từng thấy mặt thật của ngài ấy, cũng không phải là loại tiểu tốt như ngươi có thể tùy tiện mạo danh được. Đúng vậy, Hình tướng quân, người này đại nghịch bất đạo. Ta đề nghị trước tiên lấy lưỡi hắn để chút giận thay Thiên Tôn. Một lũ có mắt không tròng, hạng người tầm thường. Xem ra các ngươi là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Đại Hoang kiếm, quý vị. Còn dám vọng tưởng giả mạo thần lực của Thiên Tôn, mượn oai hùng đấy. Nhà họ Lam chúng tôi đã sớm đặt Đại Hoang kiếm chôn giấu tại mỏ khoáng cách nhà họ Lam chúng tôi 500 km, cộng thêm việc đổ bê tông cốt thép. Trừ phi là chính Thiên Tôn, không ai có thể triệu hồi nó ra được. Cậu hãy dẹp ngay cái ý nghĩ đó đi. Chỉ là 500 km còn con. Vậy thì cứ để viên đạn bay thêm một lát nữa. Vẫn còn mạnh miệng ở đây sao? Đại Hoang kiếm là thần khí độc quyền mà Thiên Tôn dùng để dẹp loạn giặc cướp, mở rộng lãnh thổ 700 dặm. Mặc dù ta không biết trước đây ngươi đã dùng yêu thuật gì để điều khiển Đại Hoang kiếm, nhưng người có thể triệu hồi Đại Hoang kiếm trong 500 km chỉ có thể là Thiên Tôn. Alo, không ổn rồi, Lam gia chủ. Đại Hoang kiếm mà chúng ta phong ấn đột nhiên đâm vỡ xi măng, bay về hướng Vân Thành rồi. Cái gì? Sao Đại Hoang kiếm vẫn có thể nghe theo lời triệu hồi của hắn? Chuyện này không thể nào. Chẳng lẽ người trước mặt này, người thường có vẻ ngoài bình thường này,
Thật sự là vị thiên tôn. Thần long thấy đầu không thấy đuôi đó sao? Bác nói thật sao? Đại hoang kiếm thật sự đang trên đường tới sao? Lẽ nào lại là trò quỷ mà tên nhóc này bày ra? Tôi biết rồi. Chắc chắn là hắn đã mua chuộc công nhân mỏ, cố ý tung tin giả. Đúng, nhất định là như vậy. Chắc chắn là mưu kế gian xảo của tên nhóc này. Đậu xanh nhà mày. Tên họ Thang kia, tôi không có thời gian để đùa giỡn với anh. Nếu muốn em gái anh sống sót, anh lập tức nhận tội và chịu pháp luật trừng trị. Anh mau đi đi. Được, tôi có thể đầu hàng. Các người đừng làm khó em gái tôi. Anh đừng nghe lời bọn chúng. Anh đừng bận tâm đến em. Dạ Hân khóc lóc thút thít, ồn ào quá đi mất. Tôi cầu xin anh, hãy tha cho anh trai tôi. Tôi đồng ý kết hôn với anh. Tôi đồng ý. Đột nhiên lại biết điều như vậy. Xem ra cô em gái này phải nhờ anh trai dạy dỗ mới được. Dạ Hân, đại hoang kiếm của anh sắp đến rồi. Anh đừng cố tỏ ra mạnh mẽ nữa. Lần này để em bảo vệ anh. Lễ bái đường vừa rồi của chúng ta chưa hoàn thành. Tôi sẽ bái bù. Anh có thể tha cho anh trai tôi không? Điều đó còn phải xem cô bái có thành tâm hay không đã. Dạ Hân, đừng. Đừng. Tiểu nữ Thang Gia Hân nguyện gả cho Lam Vân Hào làm vợ. Đừng mà, Gia Hân. Anh xem bộ dạng anh bây giờ đi. Thân mình còn không giữ được, còn liên lụy đến người thân. Rõ ràng là em trai em gái anh đều có quan hệ thân thích với nhà họ Lam chúng tôi. Anh cứ khăng khăng không đi con đường tiền đồ rộng mở này, cứ nhất quyết đối đầu với chúng tôi. Anh làm vậy để làm gì chứ? Một lũ châu chấu sau mùa thu. Thời gian để các ngươi ồn ào không còn nhiều nữa đâu. Anh vẫn còn cứng miệng sao? Cái thái độ này của anh, nếu có thể giống như em gái anh, tốt hơn một chút thôi. Tôi đều cảm thấy chuyện này có thể dừng lại ở đây. Nhưng bây giờ tôi cảm thấy vẫn chưa đủ. Cô còn phải dập đầu thêm một cái nữa, khốn nạn. Dập đầu đi. Anh đối xử với danh dự của em gái anh như vậy mà còn dám nói là vì con bé sao? Đúng là giả dối đến cùng cực. Thang Thiên Hồng, anh đừng quá đáng như vậy. Thang Gia Hân đã dập đầu vì anh rồi. Anh còn không biết ơn sao? Chẳng lẽ anh nhất định phải để Gia Hân chịu hết mọi sự dày vò anh mới hài lòng sao? Sao hả? Không vui sao? Vậy thì tôi sẽ đâm anh trai cô thêm một nhát nữa. Tôi vui. Gia Hân, đừng. Vợ tốt của tôi. Ngoan nào. Nhưng mà bây giờ tôi đã thay đổi ý định rồi. Tôi cảm thấy loại người như anh trai cô không xứng làm anh vợ của tôi. Cô hãy làm tình nhân của tôi đi. Được. Tôi Thang Gia Hân sẵn lòng làm tình nhân của Lam Vân Hào. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Ba, người mau xem điện thoại đi. Có vật thể bay không xác định đang nhanh chóng tiếp cận Vân Thành. Xin quý vị công dân đừng ra ngoài. Vật thể bay không xác định. Chẳng lẽ là Đại Hoang Kiếm? Nói như vậy, Thang Thiên Hồng thật sự đã triệu hồi Đại Hoang Kiếm. Không phải nói chỉ có Thiên Tôn mới có thể triệu hồi Đại Hoang Kiếm từ khoảng cách xa như vậy sao? Các người sắp mất mạng đến nơi rồi. Mau chóng đầu hàng đi, ta có thể tha mạng cho các ngươi. Kình tướng quân, ngài thật sự có thể xác định thằng nhóc này không phải là Thiên Tôn sao? Nhà họ Lam là gia tộc cao quý đứng đầu Vân Thành. Ta còn tưởng các ngươi hiểu biết nhiều lắm. Không ngờ cũng chỉ là một lũ chim sợ cành cong. Bị tên yêu nhân này lừa gạt lâu như vậy, lại còn tin vào trò hề của hắn. Rõ ràng đây chính là đồng bọn của hắn đang che đậy cho hắn. Kình tướng quân, xin thứ lỗi cho ta mạo muội. Thằng nhóc này lắm mưu nhiều kế. Ta đề nghị xử tử hắn ngay tại chỗ, để tránh đêm dài lắm mộng. Xử tử ngay tại chỗ. Chỉ dựa vào hình Vạn Sơn, hắn ta cũng xứng sao? Cho dù Thiên Tôn xử tử phạm nhân, cũng cần phải đi theo con đường chính đáng. Kẻ tiểu nhân coi chức quan như mạng sống, như hắn ta, làm sao có thể mạo hiểm tiền đồ của mình chứ? Loại yêu nhân tội ác tày trời như ngươi, coi trời bằng vung.
Ta có chém trước tấu sau thì đã sao? Hành động theo cảm tính, chà đạp luật pháp. Đây chính là lý do ngươi không được trọng dụng. Ngươi còn dám la lối sao? Tốt, ta sẽ tiễn ngươi lên đường ngay đây. Dừng tay. Hữu tướng quân Kỷ Vinh Thăng đến hộ giá. Hình Vạn Sơn, ngươi thật to gan, dám trói buộc Thiên Tôn, lại còn rút đao kiếm chĩa vào người. Hình Vạn Sơn, đầu ngươi không muốn giữ nữa sao? Thuộc hạ đến cứu giá chậm trễ, xin Thiên Tôn thứ tội. Thiên Tôn. Kỷ tướng quân, trong buổi tiệc mừng thọ lần trước, chẳng phải ngài đã quả quyết nói rằng Thăng Thiên Hồng không phải là Thiên Tôn sao? Đó là Thiên Tôn đại nhân, không muốn quá sớm bại lộ thân phận, đánh rắn động cỏ. Nếu không làm sao có thể dẫn dụ được đám con sâu làm dầu nồi canh như các ngươi ra, đặc biệt là ngươi. Hình Vạn Sơn, Thiên Tôn đối xử với ngươi không tệ, ngươi không lo lập công lớn báo đáp Thiên Tôn, lại còn không phân biệt phải trái, cấu kết với đám gian nhân này, mưu toan ám hại Thiên Tôn. Ngươi đáng tội gì? Đừng ở đó mà hoanh hoang, cáo mượn oai hùng nữa. Hình tướng quân đã nhìn thấu âm mưu của các ngươi rồi. Kỷ Vinh Thăng, ngươi dựa vào việc người khác không biết khuôn mặt thật của Thiên Tôn, tùy tiện tìm một kẻ tiện dân giả mạo Thiên Tôn, hòng mưu đồ thao túng Thiên Tôn. Đáng tiếc thay, ta đã sớm nhìn thấu âm mưu mượn danh thiên tử để ra lệnh cho chư hầu của ngươi. Bây giờ ngươi quỳ xuống nhận tội, ta còn có thể nể tình. Chúng ta từng là đồng liêu, nói giúp ngươi vài lời tốt đẹp với Thiên Tôn. Hình Vạn Sơn, đừng tự lừa dối mình nữa, quay đầu là bờ, vẫn còn kịp cứu vãn. Ta nghĩ ngươi từng lập công lớn cho quốc gia. Nếu ngươi chịu nhận tội và phục pháp ngay lúc này, ta có thể xem xét chỉ miễn chức quan của ngươi, giữ lại mạng sống cho ngươi. Ngươi đừng có không biết điều, chỉ dựa vào ngươi cũng xứng ra lệnh cho ta sao? Mất mạng đi. Thiên Tôn cẩn thận. Lão già, người diễn kịch cũng thật là trọn vẹn đấy. Vì một kẻ không biết tìm từ đâu ra mà làm thế thân, dám thực sự liều mạng với ta sao? Vì ngày này ta đã chờ đợi nhiều năm rồi. Ngươi tuổi đã cao, không còn là đối thủ của ta nữa đâu. Hình Vạn Sơn, sớm biết ngươi có dã tâm lang sói, ta nên sớm chém ngươi đi mới phải. Hôm nay ta chỉ cần còn một hơi thở, ngươi đừng hòng động đến Thiên Tôn dù chỉ nửa bước. Nếu hắn ta thật sự là Thiên Tôn, còn cần ngươi ra ứng chiến sao? Ta thấy là hai người các ngươi diễn kịch không nổi nữa rồi phải không? Đúng vậy, Thiên Tôn thật sự làm sao có thể bị một kẻ thường dân như ta đâm bị thương? Kẻ vô dụng như Thang Thiên Hồng giả mạo Thiên Tôn chính là sự sỉ nhục lớn nhất đối với Thiên Tôn. Ta coi cậu như em trai nên không đề phòng, lại bị cậu hiểu thành kẻ vô dụng. Thang Kiều Thanh, ta hy vọng lát nữa khi cậu cầu xin tha thứ, tuyệt đối đừng lấy tình thân ra để biện minh nữa. Thang Kiều Thanh, đồ vong ơn bội nghĩa nhà anh. Tôi tin anh trai tôi là Thiên Tôn, anh cứ trở xuống địa ngục mà chuộc tội với cha đi. Cô, cầm miệng đi. Thang Thiên Hồng, anh đã không biết điều, vậy thì cứ chờ đi nhặt xác em gái anh đi. Anh đã không còn thời gian nữa rồi. Cái này, Đại Hoang Kiếm. Đây chẳng lẽ thật sự là Đại Hoang Kiếm sao? Làm sao có thể? Ngoại trừ chính Thiên Tôn, làm sao còn có người có thể triệu hồi Đại Hoang Kiếm từ ngàn dặm xa xôi? Thang Thiên Hồng hắn sẽ không thật sự là Thiên Tôn chứ? Hình tướng quân, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Ngài không phải nói vật thể bay trên tin tức kia là trò bịp của đồng bọn Thang Thiên Hồng sao? Sao Đại Hoang Kiếm này lại thật sự bay tới rồi? Đừng hoảng, trùng hợp, nhất định là trùng hợp. Đại Hoang Kiếm này nhất định là giả, bằng không chính là Thang Thiên Hồng đã mê hoặc Thiên Tôn, để Thiên Tôn triệu hồi thay hắn. Tóm lại, Thang Thiên Hồng không thể nào là Thiên Tôn. Ách ngồi đáy giếng nhìn thấy vũ trụ bao la, cuối cùng cũng phải tâm như hến rồi sao? Hình Vạn Sơn, ngươi cũng từng theo Thiên Tôn chinh chiến xa trường. Sự thật giả của Đại Hoang Kiếm này chắc hẳn ngươi là người rõ nhất. Lúc này ngươi còn muốn che mắt bằng một chiếc lá, tự lừa dối mình sao? Hình tướng quân, ngài nói gì đi chứ? Ngài không phải là ngầm thừa nhận lời hắn nói đấy chứ? Hắn không có học vấn, cũng không có tài cán gì, chỉ là một tiện dân, làm sao hắn có thể là Thiên Tôn được? Quả thật đó là Đại Hoang Kiếm thật, không thể giả được. Thang Thiên Hồng lại thật sự là Thiên Tôn. Chuyện đã đến nước này, ta còn đường lui nào nữa chứ? Chi bằng thuận nước đẩy thuyền, làm liều tới cùng. Lỡ như có thể lấy mạng được hắn, ta chưa chắc không thể thay thế hắn.
Trên trán Thiên Tôn có một nốt ruồi đen. Nếu như ngươi có thể cho ta đến gần xem một chút, ta sẽ có thể xác định rốt cuộc ngươi có phải là Thiên Tôn hay không. Được, cứ xem đi, không sao cả. Mất mạng đi. Thiên Tôn cẩn thận. Kiến càng lay cây, không biết tự lượng sức mình. Đã biết mình phạm phải sai lầm lớn, không những không biết dừng lại, ngược lại còn làm tới cùng, vọng tưởng lấy mạng ta. Ngươi đã tự tìm đường cùng rồi. Thiên Tôn, xin tha mạng. Thiên Tôn, anh trai tôi lại là Thiên Tôn. Nói cách khác, nếu tôi không tham danh lợi, cứ bình thường chờ anh tôi khải hoàn, cả nhà họ Thang chúng tôi đã có thể thăng tiến, trở thành người đứng trên vạn người. Tôi không tin. Tất cả đều là giả, giả hết. Nhà họ Lam ta dốc hết tài nguyên, cũng chỉ có thể miễn cưỡng xin được cho con trai ta chức vị đội trưởng Đấu Thiên Quân. Hắn, một đứa con nông dân bình thường vô danh tiểu tốt, dựa vào cái gì mà có thể trở thành Thiên Tôn đứng trên vạn người? Cái thế gian này còn có thiên lý nữa không? Thiên lý rất công bằng. Ta tuy xuất thân bần hàn, nhưng từ khi nhập ngũ đến nay, bảo vệ biên cương quốc gia, lấy mạng vô số kẻ địch, dựa vào quân công, từ một binh sĩ bình thường từng bước trở thành Thiên Tôn. Còn nhà họ Lam các ngươi, tuy ra thế hiển hách, nhưng lại coi thường dân thường bách tính, hút máu của họ. Con trai trưởng của các ngươi lại càng không có chút tài năng thực sự nào, hoàn toàn dựa vào gia tộc che chở. Đây chính là báo ứng mà. Thiên đạo giáng xuống. Anh nói bậy. Anh chỉ có vài năm phấn đấu còn con, anh dựa vào cái gì mà có thể sánh bằng cơ nghiệp mấy trăm năm của nhà họ Lam chúng tôi? Không công bằng. Điều này không công bằng. Những lời này các ngươi cứ giữ lại làm lời chăn chối. Từ từ mà nói đi. Thiên Tôn tha mạng. Ta chỉ là nhất thời hồ đồ, bị danh lợi che mờ hai mắt. Tục ngữ có câu, người không biết thì vô tội mà. Ta ngay từ đầu đã không hề biết thân phận thật sự của ngài. Ngài không thể vì ta nhất thời không nhận ra ngài mà định tội ta. Nếu người lúc ta lần đầu tiên công khai thân phận đã nói như vậy, ta còn có thể cho ngươi cơ hội hối cải. Nhưng ta và Kỷ Vinh Thăng đã nhiều lần ám chỉ rõ ràng, nhưng ngươi lại hoàn toàn làm ngơ không nghe. Khi Đại Hoang kiếm đến, ngươi còn dám mưu toan lấy mạng ta. Ngươi bảo ta làm sao tin được? Ngươi không phải là cố ý phạm tội. Thiên Tôn, không cần phí lời với hắn. Hôm nay suýt chút nữa đã để hắn đạt được gian kế. Nếu thả hổ về rừng, hắn chắc chắn sẽ còn tìm cơ hội mưu hại ngài. Chi bằng lấy mạng để trừ hậu họa. Thiên Tôn, ngài tuyệt đối không được nghe lời hắn. Hắn đang giăng bẫy để loại trừ người khác. Nếu ngài lấy mạng ta, sẽ không còn ai kiềm chế hắn nữa. Hắn cũng sớm muộn gì sẽ mưu hại ngài. Ngươi vừa nói hắn sớm muộn gì cũng sẽ mưu hại ta. Nói như vậy, ngươi thừa nhận bản thân có ý định soán ngôi rồi phải không? Không. Ta, Thiên Tôn, ngài nghe ta giải thích. Đây không phải là kế hoạch của ta, là của nhà họ Lam. Đúng vậy. Tất cả chuyện này đều là ý của nhà họ Lam. Cái gì? Bọn họ vì muốn xoán đoạt vị trí Thiên Tôn đã uy hiếp ta, buộc ta phải phối hợp với bọn họ. Kẻ chủ mưu chính là nhà họ Lam. Hình Vạn Sơn, ngươi nói toàn lời sằng bậy. Hình Vạn Sơn, lúc đó ta bị giam trong thiên lao. Ta làm gì có cơ hội đi gặp ngươi chứ? Chính là ngươi đột nhiên xuất hiện, nói với chúng ta có thể giúp chúng ta báo thù Thang Thiên Hồng. Thiên Tôn minh xét. Hình Vạn Sơn hắn ở vị trí cao quý, nhà họ Lam nhỏ bé chúng tôi làm gì có tư cách đi uy hiếp hắn cướp ngôi. Thiên Tôn minh xét. Yên tâm, các ngươi một người cũng không thoát được. Hình Vạn Sơn thân là tả tướng quân Đấu Thiên Quân, là cánh tay của Thiên Tôn, lẽ ra phải tận tâm tận lực vì bách tính, trung thành tuyệt đối với Thiên Tôn. Tuy nhiên lại tâm thuật bất chính, không chỉ lạm dụng quyền lực mưu lợi riêng, còn mưu đồ cướp ngôi. Theo luật pháp, đáng lẽ phải cách chức, chọn ngày xử tử. Người đâu? Kéo hắn ra ngoài. Đây là hiểu lầm mà. Người đâu? Giải Hình Vạn Sơn vào thiên lao. Thiên Tôn, ngài nghe ta giải thích đã. Các người không thể đối xử với ta như vậy. Ta vì Hồng Quốc đã lập được công lao hiển hách. Các người không thể đối xử với ta như vậy. Cứu mạng. Thiên Tôn anh minh. Ta sớm đã nhìn ra Hình Vạn Sơn này, hắn có ý đồ bất chính. Ta mới dùng kế muốn bắt trước hết phải thả, cố ý dẫn hắn đến trước mặt ngài để ngăn hắn bỏ trốn. Đúng vậy, Thiên Tôn, vừa rồi cũng chỉ là diễn kịch, là để lôi ra bộ mặt thật của Hình Vạn Sơn, nên mới làm thế. Nếu có mạo phạm đến ngài, thật sự xin lỗi. Vậy nói như thế, ta ngược lại phải cảm ơn nhà họ Lam các ngươi rồi.
Không cần đâu. Việc loại bỏ nội gián cho đấu thiên quân, đây là điều nhà họ Lam chúng tôi nên làm. Nếu Thiên Tôn thật sự cảm thấy áy náy, chỉ cần cho công tử nhà tôi khôi phục chức quan là được. Đúng. Các người thật sự nghĩ rằng ta là kẻ ngốc dễ lừa gạt sao? Không dám. Hãm hại cha ta, bắt cóc em gái ta, còn công khai sỉ nhục ta. Nhà họ Lam các ngươi làm đủ mọi chuyện xấu xa. Sự việc đến nước này, lại muốn dựa vào một câu diễn kịch là có thể qua mặt sao? Kỷ Vinh Thăng có mặt, kéo hai cha con này ra ngoài, phế hai chân, đẩy đến biên cương. Chúng không phải khinh thường người tầng lớp thấp sao? Vậy thì hãy để chúng nếm trải cuộc sống của người tầng lớp thấp. Bắt lấy, rõ. Thiên Tôn, oan uổng quá. Cơ nghiệp trăm năm của nhà ta hủy trong chốc lát. Đừng nhúc nhích. Anh tưởng anh thật sự thắng rồi sao? Thiên Tôn thì đã sao? Anh chẳng phải vẫn không bảo vệ được cha mình sao? Tôi khuyên anh đối xử lịch sự với người nhà họ Lam một chút, nếu không tôi sẽ lấy mạng nốt người thân cuối cùng của anh. Đúng vậy, em gái anh đang ở trong tay chúng tôi. Anh muốn cô ấy sống sót thì ngoan ngoãn nghe lời. Nói đi, muốn gì? Chỉ cần thả em gái tôi ra, tôi có thể đáp ứng tất cả các người. Thiên Tôn cao cao tại thượng lúc nãy sao giờ cũng mở miệng đàm phán điều kiện với tôi rồi? Anh cứ luôn miệng mắng người nhà họ Lam tôi khinh thường người tầng lớp thấp. Anh lại có lúc nào coi trọng chúng tôi chưa? Anh chẳng phải cũng giống chúng tôi sao? Dựa vào địa vị cao của anh thao túng quyền thế, chèn ép người khác. Tôi nói cho anh biết, muốn tôi thả em gái anh ra, trừ khi anh nhường vị trí Thiên Tôn cho tôi, nếu không thì miễn bàn. Còn nữa, thả anh trai và cha tôi ra, để người nhà họ Lam chúng tôi bình an vô sự trở về nhà. Các ngươi hình như đã hiểu lầm một chuyện rồi. Danh hiệu Thiên Tôn không phải là dựa vào lời nói mà có được, mà là dựa vào chiến đấu mà giành được. Cho dù tôi có giao đại hoang kiếm này cho các ngươi, toàn bộ đấu thiên quân cũng sẽ không công nhận đâu. Xem ra chuyện này không thể thương lượng được nữa rồi. Vậy tôi sẽ tiễn em gái anh đoàn tụ cùng cha anh. Em gái, em không sao chứ? Anh, em cứ tưởng sẽ không bao giờ gặp lại anh nữa. Không sao rồi. Kỷ Vinh Thăng có mặt, sắp xếp người đưa em gái ta đến bệnh viện kiểm tra một chút. Có bất kỳ vấn đề gì nhớ báo lại cho ta. Rõ. Đi đi. Thăng Kiều Thanh, anh chẳng qua chỉ là một con chó của nhà họ Lam tôi, vậy mà dám đâm tôi. Anh mới là chó. Tôi là thứ tử của nhà họ Thăng, là em trai của Thiên Tôn. Nhà họ Lam các người coi thường mạng người, không xem phương pháp ra gì. Tôi đã nhịn anh lâu lắm rồi. Hôm nay tôi sẽ thay trời hành đạo, tiêu diệt lũ sâu mọt Vân Thành các người. Thăng Kiều Thanh, ban đầu anh xa cơ thất thế, vô dụng, là nhà họ Lam tôi đã cho anh cơ hội đổi đời. Giờ đây anh trở mặt vô ơn, anh có thấy xấu hổ không? Chạy, chạy mau. Thiên Tôn, người nhà họ Lam của tôi cũng bị ngài bắt rồi, gia sản cũng bị ngài niêm phong rồi. Tôi chỉ là một nữ nhân yếu đuối, xin ngài tha cho tôi đi. Ngài xem, tôi cũng bị đâm một nhát rồi. Chuyện này cứ thế bỏ qua đi. Ngài mà làm khó tôi nữa, cái mạng này của tôi có lẽ sẽ phải bỏ lại đây. Muốn mất mạng cũng không dễ dàng như vậy đâu. Đưa Lam Vân Hào đến bệnh viện, giữ mạng hắn lại rồi sau này sẽ thẩm vấn kỹ lưỡng. Lam y nhân cũng phế chân, để cô ta bầu bạn cùng với cha cô ta đi. Thiên Tôn, xin Thiên Tôn tha mạng. Anh làm vậy hả? Hê quá. Cậu còn dám gọi tôi là anh sao? Anh đang làm gì vậy? Vừa nãy em chỉ đang lừa nhà họ Lam thôi. Kế hoạch của chúng ta vẫn hoàn thành suôn sẻ. Điều này đều nằm trong kế hoạch của em. Ngay cả nhát dao cậu đâm tôi cũng nằm trong kế hoạch của cậu sao? Tất nhiên rồi. Anh là Thiên Tôn cơ mà. Một vết thương nhỏ do dao chắc chắn không thể làm gì được anh. Hơn nữa nếu em diễn kịch mà không diễn trọn vẹn, nhà họ Lam sao dễ dàng tin tưởng em được. Và lại cuối cùng là em đã cứu Gia Hân, em đã lập công chuộc tội rồi. Anh, xin anh đấy, anh tha cho em đi. Hèn chi cậu lại có thể hòa hợp với người nhà họ Lam. Cái tài năng ngụy biện đường hoàng của các người thật sự là giống nhau như đúc. Tuy nhiên cậu quả thực đã cứu Gia Hân, không sai. Tôi có thể cho cậu một cơ hội. Cảm ơn anh. Vào đi. Bài vị của Thăng Hải. Quỳ xuống và nhận lỗi với cha chúng ta. Cha, là con đã không chăm sóc tốt cho cha. Con đáng mất mạng, là con bất hiếu.
Trước mặt cha chúng ta, tôi chỉ muốn hỏi cậu câu hỏi cuối cùng này. Chỉ cần cậu trả lời thành thật, bất kể câu trả lời là gì, tôi đều có thể tha cho cậu một mạng. Nếu cậu còn dám nói dối, cậu hãy xuống đó cùng cha mà nhận lỗi cho tử tế đi. Em đảm bảo sẽ trả lời đúng sự thật. Cha chúng ta rốt cuộc đã mất mạng như thế nào? Cha mất mạng vì bệnh là thật, nhưng chuyện tôi có thuốc mà lại thấy mất mạng không cứu, có nên nói cho Thang Thiên Hồng biết không? Lỡ như sau khi anh ấy biết sự thật, anh ấy đổi ý thì sao? Không được, không thể nói sự thật. Anh phải tin em chứ. Cha chúng ta thực sự qua đời vì bệnh tái phát, thật sự không liên quan gì đến em cả. Bẩm báo Thiên Tôn, báo cáo khám nghiệm tử thi của cha ngài đã có rồi, quả thực là qua đời do bệnh tái phát, đúng không? Anh xem, bằng chứng rõ ràng như núi, giờ thì anh không còn nghi ngờ em nữa chứ? Tôi hỏi cậu lần cuối cùng, sự ra đi của cha chúng ta thật sự không liên quan gì đến cậu sao? Tất nhiên rồi. Em xin thề với trời, cha mình tuyệt đối không phải do em hại. Nếu là do em hại, em ra ngoài bị xe tông mất mạng. Cho dù không mất mạng, em cũng cam chịu sự xử lý của anh. Em không hề oán than một lời nào. Được, vậy thì tôi yên tâm rồi. Đi thôi, về nhà thôi. Được. Đồ ngu xuẩn, lại tin dễ dàng như vậy. Đợi khi ta ổn định, sớm muộn gì cũng tìm cơ hội lấy mạng ngươi, độc chiếm vinh hoa phú quý. Vừa hay, ta có một món quà nhỏ muốn tặng cậu đây. Cậu xem thử đi. Quà gì vậy? Sao anh lại khách sáo thế? Anh, quà gì cơ? Kiều Thanh, vì đã bị phát hiện rồi. Vậy chúng ta hãy thẳng thắn công khai, nói chuyện với người nhà họ Lam một chút đi. Cậu có lẽ không để ý, căn biệt thự xa hoa mà cậu thuê đó có máy quay giám sát bên trong. Anh, không phải như vậy. Anh nghe em giải thích đã. Còn gì để giải thích nữa sao? Bán đứng em gái mình, trơ mắt nhìn cha mình phát bệnh mà mất mạng, có thể làm ra chuyện như vậy. Cậu quả thực còn không bằng cầm thú. Anh, em nhất thời bị ma quỷ ám ảnh. Anh tha thứ cho em thêm một cơ hội nữa. Tôi đã cho cậu đủ cơ hội rồi. Là tự cậu không biết hối cải. Tôi đối với cậu đã không còn gì để nói nữa. Kỷ Vinh Thăng, giải hắn vào thiên lao giam giữ, chờ lệnh xử trảm. Anh không thể lấy mạng em. Em là em trai của anh mà. Kể từ ngày cậu không nhận tôi, người em trai trong lòng tôi đã mất mạng rồi. Đừng quên cậu đã từng nói, tùy tôi xử lý. Cậu không có oán hận gì. Không, tôi không thể mất mạng. Đuổi theo hắn, rõ. Đám tang của Thăng Hải. Ba, Dạ Hân vẫn khỏe mạnh. Ba cứ yên tâm. Ba, anh Thiên Hồng đã xử lý hết tất cả những kẻ xấu rồi. Ba có thể yên lòng ra đi. Từ nay về sau, con và Gia Hân đều sẽ sống tốt. Gia đình chúng ta cuối cùng cũng có thể đoàn tụ rồi. Anh, mau lại đây. Nào, nghe khẩu lệnh của con nhé. 1, 2, 3, cười lên nào.